Hello cả nhà, hello, good morning. Welcome back Nhung Fan cuộc sống Mỹ quý vị. Yeah, Friday. Bữa nay nữa là thứ sáu rồi. Làm hết bữa nay để được nghỉ 2 ngày. Thì ngày mai mình coi ai có bận rộn thì giăng đèn Noel các thứ, hoặc là chợ búa, hoặc là đi bác sĩ. Nhiệt độ bữa nay thấp là 45 hoặc là 40, cao nhất là 60. Và từ 60 40 cho nguyên tuần này thì thời tiết rất là ok so với những băng tiểu bang miền Bắc. Khúc này nói nhọn ngọng rồi. Cái mà em nói ở đây là tại sao em chọn Texas, đó là lý do nhiệt độ không bị đông đá. Yeah, Friday. Đây là hai cái cây em nói mà nó vào mùa đông nó sẽ bị đỏ như vậy. Nó là hoa tím rất là đẹp. Ok, let's go. Friday, lên đường. Thường thì bà con quý vị thính giả mình, bà con chú bác mình thấy cái không khí thứ sáu nó đường xá nó có nhộn nhịp hay không? Tại nói về vấn đề giao thông, hình như là sáng bữa nào cũng phải kẹt xe ở khu vực này thì khu vực khác. Okay, 60, 44 nhiệt độ. Bữa nay gió từ 15 tới 20 nha. Gió nó cộng thêm cái lạnh. After the shooting, he had part of his lung removed and was in critical condition for a while. I know that I was practically dying, I think, minute by minute. Duncanville police say they've arrested 21-year-old Terrence Lowe Jr., but the search remains in effect for 21-year-old James Lee Wagner and another unidentified man. A limited gag order is back in place against former President Donald Trump and his New York civil fraud case. The order was reimposed by a New York appeals court có người bị bắn là tại vì theo người ta về nhà. Còn ông Trump tới giờ còn bị tòa án dân sự New York kéo ra xử hoài đây không biết. Cái đảng Dân Chủ làm bằng mọi cách để kéo ông Trump xuống. Hết vụ này tới vụ kia, mấy người ở bên đảng Dân Chủ gọi là tiểu nhân. Mình thấy với ông Chuck đó, mình không nghĩ là mấy người đó có cái tâm sống thật sự. Ông Kissinger ông Kissinger cuối cùng ông cũng giả từ gác trọ đó quý vị, ông chết rồi. Kissinger là ông bộ trưởng ngoại giao thời của Việt Nam Cộng Hòa mình, ông đi bắt tay với Trung Quốc đó, bỏ Việt Nam Cộng Hòa mình. Thì một kiếp người mà cuối cùng rồi cũng giả từ gác trọ thôi. Người ghét ổng thì nhảy tưng, người thương ổng thì ngậm ngùi. I'm Nicole say our next news update is at 7:30. Back several times throughout your day and keep connected to News Talk 820 WBAB 99.5 FM HD. Kissinger rất là nổi tiếng nha, nhà ngoại giao rất nổi tiếng là chuyên nghiệp đi đo để móc với cộng sản. đạp chân với mấy
cái nước mà gọi là tiểu nhân là cái signature nghề của ông. Nói về vấn đề thể thao hồi tối game Cowboy chơi hay quá. Less than a minute into the fourth quarter. Here's head coach Mike McCarthy. I think the fourth quarter really tells the story. Obviously, a tremendous amount of back and forth first three quarters, but we talk about all the time picking up for one another, complementary football, clutch plays. Dallas moves to 9-3 and will host the Eagles thắng nội vụ là 9 thua. In other NFL news, Buffalo Bills edge rusher and DeSoto Von Miller turned himself into ông McCarthy đội bầu của Dallas thì Miller had a warrant issued for his arrest by Dallas police for allegedly assaulting thắng thua 3 trận hiệp đầu, hiệp thứ tư thua 8 điểm. Vậy mà comeback thắng lại gác 6 điểm luôn. And the Dallas Stars allowed the tying goal with just under 3 minutes left in regulation, then gave up the game-winning goal to Nazim Kadri about a minute into overtime as they fell to the Calgary Flames 4-3. Dallas hockey thua Calgary 4-3 overtime. The Stars will be back in action on Saturday afternoon here at the American Airlines Center as they host the Tampa Bay Lightning. Ở đây thì cái môn chơi hockey không có được để ý lắm, tại vì nó không có phổ thông. WBAP salutes Double Oak. Double Oak, thanks for listening today to News Talk 820 thứ sáu mà 99.5 FM tổ ấm Ryan Gap mà là cái bên rap mà tôi ngủ bây giờ. With Nicole Ose and Steve Lamb's news and sports update at the head and 30 past each hour. Các bạn game còn chị xem ghé đúng không? Chị xem ghé hả? A couple of stories. We start with the Cowboys. You know how they say a win is a win is a win. A win is a win is a win. Who said that first? I don't know who said it first, but I'm saying it. I'm going to say it now. Okay, you're saying it now. I'm saying it now. They won. That's all that really matters. Cowboy won. Yeah, it was not a comforting game to watch. It was. I didn't watch it, but when I heard the score, I thought that's going to be a tedious game to sit and watch. Was it? No, it was very exciting. Okay, very exciting, but the flags they threw every other play. Yeah, is that right? They didn't let them play last night. No. Sometimes the refs, you just have to let them play. Yeah. You know, because you could call holding every single play. Yeah, you really could. You had that game over by 9 o'clock instead of 10:45. Yeah. But it was a winning team they were playing. Seattle had a 6-5 record, and Cowboys have not done real well against winning teams. And once again, we see one that's barely a winning team, and they had trouble with once again. And the vaunted defense that we hear a lot that Dan Quinn's put together. Yeah. Gave up 42 to San Francisco, 35 last night. Thank goodness the offense got things going. 28 a couple of times to then losing effort. Cowboy defense hồi tối không làm nên trò. Hey, that's just a football game. Yeah, I guess Dan Quinn's not going to be here next year because he's going to be a head coach somewhere. Yeah, probably. Yeah. A win is a win, and you take it that way. But is it a Super Bowl level team? You gotta wonder. You hope it is. I don't know. Yeah. They've only lost 3 as compared to everybody else. That's right. They're doing well. They're doing great. They're winning against mediocrity. Well, yeah. Against good teams, they come up short. Is the NFL coming up well balanced as far as superpower teams? And are there any Chicago Bears of 1995? Philadelphia is doing pretty well. Philadelphia is that team. Yeah, although Philadelphia almost lost this last week to Buffalo. Right. Yeah. But there's no teams out there just sweeps everything. Just hey, let's go watch Jim McMahon. Yeah, just watch them win. Walter Payton and win. Student. I don't think. Well, I guess Philadelphia they got the best record in the NFL. Yeah, best record. I'm talking about that feeling of oh my God, this is great. I would imagine there's a lot of feeling going on in Philadelphia, but I don't know if it's around the rest of the league. Okay. All right, I got a couple of other things I wanted to get to here. Okay. Governor Abbott says Texas is going to be busing another 70,000 immigrants to Democrat-run sanctuary cities. Where, by the way, in Chicago, there was a major protest. Ông thống đốc của Texas sẽ đẩy lên những cái tiểu bang gọi là đại dân chủ đó, chứa thêm 70.000 những người mà vượt biên giống như thời của mình qua cái ranh giới không hợp lệ này. Dallas is the same way. He can buzz them to Dallas. That's true, but he won't. We're a sanctuary city. Yeah, but he's not doing it. He's not going to send them anywhere in Texas. Right. So these sanctuary cities, when you open your arms up and say, we love everybody, everybody can come to Chicago or New York. Yeah. It wasn't everybody can come to okay, we'll take 100. Yeah.
dân bất hợp pháp qua cái biên giới của Mexico càng ngày càng đông. Tổng số tiền mà để lo cho những người mà bất hợp pháp đó, quý vị biết được số tiền bao nhiêu không? Khoảng chừng 400 tỷ cho một năm, trên 400 tỷ. Hôm bữa chỉ nghe là nói là đài nó nói là trên 400 mấy chục tỷ. The votes today, the vote is today. This was a little bit of the debate yesterday. This is another Republican calling George Santos a crook, and then Santos responding. You, sir, are a crook. I know I should direct my comments to the chair. I yield back. My colleague wants to come up here, call me a crook. Same colleague who's accused of being a woman beater. Are we really going to ignore the fact that we all have past and we all have the media coming out against us on a daily basis? I can go and read about all my colleagues. I'm not going to stand here to smear them. I'm not going to stand here and use the time I have to say ill things about my colleagues. I refuse to stoop to that level. You know, I'm going to say he's right, because 535 elected officials have do the background checks on all of them. Yeah, man, you're going to find so much. Yeah, and I think this guy's guilty, but I think he needs to be proven that way too. You know, you brought up that point the other day, and I've been thinking about it. The only people who've been thrown out of the House of Representatives have been people who were Confederate sympathizers and 2 people convicted of federal crimes. This guy hasn't been convicted of anything yet. He may be a slime bag, yeah, but he hasn't, you know, compared to what? You know, go to where you're standing. Right. So it's all over Washington, D.C. slime bags. So, yeah. So I got to wonder. I do. We have a system, and yeah. So anyway. Coming up at 7:17, Jared Halpern from Fox News Radio joins us. The war apparently is back on again in Israel. And game on. Yeah, game on. Game on. Bomb drops, game off. You know, body ticket, traffic and weather on the one. Hamas chơi lại rồi, đánh lại rồi. I-35 north out at Ann Arbor. That one did clear out a little heavy back to Camp Wisdom. Also 75 southbound Spring Creek Parkway finally got one off to the shoulder. It's unwinding from Bethany Drive. From on 360 southbound. Cái xe Tesla đang ở trước mình. Nói về vấn đề xe điện đó thì em nghĩ chiếc xe điện đó là một cái trò lừa rất là ngoạn mục mà chính phủ Mỹ với đảng Dân Chủ đang cố gắng, với tất cả nước trên thế giới đang cố gắng dồn người dân mình phải chạy xe điện để giữ được bầu không khí trong sạch. Em thấy những cái tiểu bang miền Bắc bây giờ đóng đá tuyết đầy kiểu này á, thì làm sao mà xe điện tồn tại được. Ok, em cân nhắc cho quý vị mà nếu ai có xe điện đó, làm ơn làm phước bỏ ở nhà đi, đừng có lấy đi mùa đông. Ví dụ như mình đi ngoài highway, freeway đó, nó kẹt xe một cái rồi gặp tuyết đá ở vùng miền Bắc, nó xuống đâu phải là nó xuống rồi nó tan liền đâu, nó xuống rồi kẹt xe nằm ở đó nhiều tiếng đồng hồ. Còn quý vị biết ở đây mà mình ngồi trong xe mình không có hệ thống sưởi đó, phụ nữ con nít đồ sẽ bị lạnh và sẽ bị chiếc xe điện nó chỉ chạy ở vòng vòng, thí dụ như đi chợ đi búa rồi ngày nào đẹp trời đem ra chạy, chứ thật sự mà nói chiếc xe điện mà mình đem ra ngoài mình chạy xa không được đâu. Tại vì hiện tại theo mình hiểu biết cái công suất của cái bình điện nó có giới hạn, thứ nhất, thứ hai nữa nó không có giống như chiếc xe xăng, nó không có tiện lợi hiện tại bây giờ. Có thể trong tương lai nhưng mà hiện tại thì quý vị rất là cân nhắc để mua một chiếc để mình gọi là làm chiếc xe đi làm tiện lợi hàng ngày đó, thì phải cân nhắc nếu mình đi làm xa nha quý vị. Thật sự mà nói
Chưa có ai dám xách ra đi freeway đâu, mà một chiếc xe đâu phải rẻ đâu, vài chục ngàn. Trả các thuế phí bảo hiểm này kia nọ. Thì nói vấn đề về xe điện thì thật sự hiện tại bây giờ chưa sẵn sàng cho người dân mình xài để thay thế xe xăng đâu. Mà ai nói chạy xe điện thay xe xăng thì cái đó hiện tại giờ chưa bao giờ được. Thứ nhất về vấn đề phục vụ, mình nói về vấn đề phục vụ sửa chữa bảo trì, đó là mình chỉ nói về cái đó thôi là không có chỗ để làm rồi, rất là hạn hẹp. Thứ hai nữa, mỗi chiếc xe mà đi thay cái bình điện của nó, giá của nó trên vài chục ngàn thì thôi, thà để cho nó trọng hành thôi chứ ai đâu mà tiền đâu thay. Xe xăng mình nhiều khi nhắm mắt mình mua mà nó hư một cái bình điện hoặc là cái alternator hoặc là cái starter, cái demo đó, hoặc cái đề là mình cũng chới giới rồi chứ ở đó mà vài chục ngàn. Cuộc sống ở Mỹ nó hay lắm, lớn tiền thì lớn xài, không có ai có tiền dư hết tạ vậy. Bác sĩ thì xài theo bác sĩ, kỹ sư thì xài kỹ sư. Em thấy rất là ít người mà đúng, tại vì sống ai cũng sống cho tương lai, nhưng mà phải có sống thì phải có biết thì hiện tại, chứ để dành riết rồi cái cuối cùng mình nhắm mắt sơ tay rồi cái xin tiếc nuối. Ủa mà sáng nay nói hơi khá chứ. Rồi quay vấn đề về xe điện, Tesla, tất cả những loại xe nổi tiếng bây giờ, còn VinFast thì thôi, VinFast thì có stock gì mà xuống còn mấy ăn bạc, nhưng mà đúng, tại vì VinFast nó không có ý nghĩa gì, mà tại vì em là người Việt Nam, mà tại vì em biết nguồn gốc của chiếc xe đó. Còn ốc vít mình làm không được, sao mà VinFast có tư cách làm xe VinFast mà cạnh tranh với nước ngoài được. Xe điện mà nó kẹt xe, thứ nhất, thứ hai bị đông đá, bị tuyết rơi, tất cả những miền Bắc đó, ví dụ như New York, Chicago đó, thì thiệt là thận trọng trước khi mình lấy xe đó mình khởi hành như không. Nói tóm lại, xe điện là một cái trò lừa rất là ngoạn mục cho loài người mình đó. Thì em nhắc trước như vậy cho quý vị xem. Không khí thứ sáu mình thấy hơi bận rộn xe hơn là ngày thường. Address morningnews@wbap.com. Jared Halpern joining us from Fox News Radio. Jared, thanks for your time today. Rồi mình thêm một cái lạ là we have the Secretary of State Anthony Blinken meeting with the Israeli Prime Minister Netanyahu. He met yesterday with the Prime Minister in the war cabinet. He is in the region today. Bộ trưởng Ngoại giao gặp ông there for the COP conference, but he'll have a news conference in about an hour actually, and it'll be interesting, I think, to hear kind of his update. Do Thái, talked about trying to get that humanitarian pause extended for a few more days as they continue to get hostages out, but made clear that we can comment on Hamas, continue to release hostages for that truce, for that humanitarian pause, as the administration was calling it, to remain in place. Israel says it is Hamas who broke the terms of the agreement. Hamas says it was Israel. Israel says that they never got a list of the next round of hostages who would be released. Israel had agreed to extend that humanitarian pause daily in exchange for the release of at least 10 hostages. But that air campaign from Israel started today in southern Gaza. That is something that the Secretary of State spoke with the War Cabinet about as well, noting the conditions are different now in southern Gaza
than they were in northern Gaza. Nói về vấn đề ở Do Thái với Hamas hai bên đổ lỗi với nhau là bị phạm lực để trao đổi con tin. More than a million displaced Palestinians, Gazans, in the southern half of Gaza now, where these military operations are going to commence, and so that is certainly the major concern for the U.S. is that Israel can put in place these protections for civilian life. Israel says that they have done that, that they have set up these corridors, but certainly it's something that a lot of partners in that region will be watching closely. What do you hear from the Jewish population of Israel? Are they wanting a ceasefire? Are they wanting it over with as well? I think Israelis are politically as diverse as Americans, right? I think we've heard. I'm not in the ground there, but I've not spoken to a lot of Israelis in the area. The reporting from my colleagues is that you certainly have a lot of Israelis that would like to see all of the hostages released in, whatever that takes to get those hostages out of there. Cái người dân của Do Thái muốn coi cái sự việc như thế nào thì ông chỉ đón là người dân Do Thái muốn trao đổi tất cả những con tin. Hamas trả lại những con tin. I don't know what the politics generally are going to be once this is over. You saw the reporting in the New York Times yesterday about the intelligence failures on the part of the government. I'm sure that is something, as we did in our country after the 9/11 attack, setting up a commission about what went wrong, how we I'm sure that process will happen in Israel as well. And like it did in this country, I'm sure there'll be politics back to. Jared Halpern, Fox News Radio. Thank you, Jared. We appreciate it. Have a good weekend. 7:21, Monty Cook has WBAP's traffic and weather on the ones now. Cái gì vậy? Chính trị rất là khó xử và khó nói khi mà dính líu tới. Do Thái cũng rất là khó khăn. Tụi Hamas thì biểu ngưng bắn đi rồi trao đổi con tin. Tại vì bắn nó không những mấy người Hamas khủng bố nó không có chuyển vũ khí vô được. Thì khi mà ngưng bắn thì không trả con tin thì nó cũng khó khăn. Chính trị là nó vậy, nó có phe này rồi phe kia, thí dụ như